Bà bơi đi. Okay. Bể tan rêu. Rêu thì mới sạch con ạ. Mẹ ơi cái dép gì à? Dép của con. Đấy. Con không có chân đầy rêu đâu. Bây giờ con vẫn chưa lên. Xuống bơi nào. Trời ơi. Hả? Không. Này con say các van. Thế sao mà con là